Nếu như mọi người có theo dõi mình từ những tập đầu sẽ biết mình hiện đang kinh doanh một tiệm trà sữa và tiệm cà phê ở Phan Thiết. Mình khởi nghiệp từ lúc mình 22 tuổi, tức là cách đây 8 năm, và trong suốt thời gian đó mình đã bị kéo vào vòng xoay công việc mà quên mất đi mục tiêu ban đầu của mình là gì. Mục tiêu ban đầu của việc kinh doanh của mình đó chính là kiếm tiền đi du lịch vòng quanh thế giới. Mình khá là may mắn khi lần đầu kinh doanh với tiệm trà sữa Tropical ở Phan Thiết. Đó là lần đầu tiên mình kiếm được nhiều tiền và mình trở nên tham vọng và lao vào vòng xoay kiếm tiền không có mục đích. Việc kiếm tiền cũng đồng nghĩa với sự bận rộn và lo âu tới mức khủng hoảng. Mình rất muốn đi du lịch khám phá thế giới như ước mơ hồi bé, nhưng cứ sợ công việc ở nhà không ai lo, lỡ mình đi thì ở nhà có chuyện gì thì sao? Mình cứ bị mắc kẹt như thế cho đến năm mình 30 tuổi, cái độ tuổi mình nghi ngờ bản thân. Mình nghi ngờ bản thân là liệu mình có làm được hay không, hay là mình sẽ quên cái ước mơ đó và ôm núi tiếc về sau. Mình không biết bản thân sống vì điều gì nếu như không có ước mơ. Vậy nên mình quyết định gác lại công việc và lên đường, dành 1 tháng sống ở Đà Nẵng để xem bản thân thích nghi với thành phố mới như thế nào. Sau đó mình đến Thái Lan khám phá Bangkok, Chiang Mai, đến Chiang Rai để thực hiện chuyến đi slow boat ấp ủ từ lúc cách ly vì dịch Covid, rồi đến Lào khám phá Luang Prabang cổ kính, đến Vang Vieng trải nghiệm bay khinh khí cầu, và cuối cùng sau gần 2 tháng đi du lịch bụi thì mình đến Viêng Chăn, đích đến cuối cùng của hành trình lần này trước khi trở về với cuộc sống bận rộn ở Việt Nam. Phải nói đây là một quyết định đúng đắn và mình sẽ không bao giờ quên được. Bởi lẽ, ngoài việc khám phá những nơi mình đi qua, mình còn may mắn gặp được nhiều người, làm quen với nhiều bạn mới và có những kỷ niệm đẹp suốt chuyến đi, cũng như có khoảng thời gian một mình đối diện với bản thân. Cuộc sống thật thú vị khi chúng ta bắt đầu rời khỏi vùng an toàn. Tập ngày hôm nay mời mọi người đến thủ đô Viêng Chăn và dành những ngày cuối cùng trong hành trình này ở thủ đô của nước Lào với mình nhé. Mình được lên xe rồi. Và có vẻ như là cái chiếc xe này nó còn rộng rãi hơn cái chiếc xe trước, còn dư ghế rất là nhiều. Xe khách ở Lào họ còn tổ chức khá là thô sơ mọi người, kiểu họ cứ bán vé rồi bán được bao nhiêu thì bán cho tới khi nào mà đầy thì thôi. Họ cũng không có số ghế hay là thống kê được là bao nhiêu khách để mua vé nữa. Cứ tới, ví dụ như khi mà mình đi cái chiếc xe hồi nãy nó đã đầy á, thì họ sẽ chở mình đi tới một cái chỗ khác và đi một chiếc xe khác, kiểu vậy đó. Mình cũng không hiểu họ tổ chức như thế nào nữa. Rồi bây giờ thì khi mà vô xe rồi thì cứ ngồi đợi vậy á, mình không biết đợi tới khi nào thì xe mới chạy. Từ Vang Vieng đi Viêng Chăn thì chỉ có 150 km thôi, đi tầm 2 tiếng tới 2 tiếng rưỡi thì phải. Nhưng mà hình như họ đang ngồi chờ cho đầy khách hay sao ấy, tại vì ở đây mình thấy vẫn còn 2 ghế trống. Tài xế bỏ mình giữa đường luôn mọi người. Đây là căn phòng mình thuê 350.000 kíp ở Viêng Chăn, thì tầm đâu đó 350, 600, 400 mấy ngàn á. Cũng cơ bản thôi. Có một cái cửa sổ, gương và một cái giường. Trông nó hơi cũ một xíu nhưng mà không sao. Toilet cũng cụm. Sabadi. Bây giờ là 3 giờ chiều và mình đang ở Viêng Chăn, thủ đô của Lào. Thì hồi sáng sau khi mà xe buýt bỏ mình xuống Viêng Chăn là lúc đó tầm 12 giờ trưa thì mình đã check-in khách sạn. Cái khách sạn này là do cái anh nhân viên ở Vang Vieng giới thiệu bạn của ảnh
nên là mình tới mình ở luôn. Thì giá mình ở 3 đêm là 1 triệu kíp. 1 triệu kíp thì ảnh lấy mình 1 triệu 3 tiền Việt. Tại vì mình không có tiền mặt Lào á, nên là mình chuyển khoản cho ảnh và ảnh lấy 1 triệu 3, trong khi về giá ở trên mạng là 1 triệu 2 bao nhiêu đó. Thì nó cũng chênh lệch gần 100.000 á mọi người. Hôm qua mình gặp một bạn Ấn Độ lúc mà đi lên cái viewpoint á, thì bạn nó nói là Viêng Chăn không có gì để chơi hết á, nên là đi một ngày là chán rồi, nó chỉ có building, nó chỉ có đường xá vậy thôi chứ không có cái gì để mà đi chơi, để khám phá hết. Thì mình cũng không biết có thật là như vậy hay không chứ mình thấy cũng Viêng Chăn cũng khá là thú vị mà. Đây là thủ đô của Lào nhưng mà mình thấy nó giống như là một cái thị trấn, thị xã gì ở Việt Nam vậy mọi người. Kiểu đời sống nó vẫn còn rất là chậm. Mình đang ở trung tâm của thủ đô luôn á, nhưng mà mình thấy vắng người lắm, ít người qua lại lắm. Có một điều thú vị nữa là thủ đô của Lào thì người Việt và người Lào sẽ gọi là Viêng Chăn, nhưng mà tên quốc tế lại là Viêng Thiên. Hình như là cái tên này là do Pháp đặt hay sao á, không hiểu tại sao người ta lại dịch từ Viêng Chăn thành Viêng Thiên luôn. Nhưng mà nó thú vị là cái tên quốc tế nó lại khá là giống với lại tên của mình. Viêng Thiên với lại Vĩnh Thiện á mọi người, thì nó cũng xem nhau á. Mình sẽ đi tiệm cà phê này tên là Minano Cafe Sam Senthai. Gần tới rồi. We bought the pocket, the packet, and that's Combo. Combo creator. and my So it will be the Keep Lao. Is Lao, yeah. keep Lao. So you pay in Laos this one. 14 million. 700 kip. Quán cà phê này là quán cà phê kiếm thị á mọi người, nên là mình sẽ dùng ký hiệu để mà mình nói chuyện với nhau. Họ có cho mình một cái khăn lạnh để lau tay, dễ thương lắm. Thì mình có gọi một cái bánh chocolate, pao chocolate, cà phê cam, bỏ trong cái ly khổng lồ luôn. Và kiểu như là mỗi thứ sẽ đựng trong một cái khay á nha mọi người. Đây nè. Đó, cái khăn là sẽ có một cái khay riêng, bánh là một cái khay tất nhiên rồi, và ly nước là sẽ đựng trong một cái khay riêng. Bánh ở đây ngon á mọi người, thơm bờ bơ, kiểu tuy là không có được làm nóng nhưng mà vẫn còn rất là giòn, chứng tỏ là bánh tươi á. Tự nhiên nhớ Monstera quá. Ở Monstera mình có bán bánh croissant với lại bánh penne chocolate nha mọi người. Có ai muốn ăn thì tới ủng hộ mình nha.
Bánh có nhiều lắm. Cà phê ngon ghê. Mình nghĩ là cà phê Arabica nó hơi chua chua nhẹ. Ngon quá à. Nếu mà cái lớp ở trên này uống Americano không thôi thì mình cũng đã thấy nó rất ngon rồi. Nhưng mà ở dưới đây có thêm nước cam. Cái tiệm này dễ thương lắm mọi người. Kiểu yên tĩnh lắm luôn á. Không hề có một tiếng động hoặc là không hề mở nhạc luôn. Mọi người rất là giữ im lặng á. Tới đây để mà học tập hoặc là làm việc là perfect. Kiểu nếu mà đi Viêng Chăn mình cũng không cần phải đi nhiều nữa. Chỉ cần tới những cái tiệm cà phê mà nó thú vị như vậy thôi là mình cũng đã vui lắm rồi. Ở đây ngoài cà phê ra thì còn có bánh. Mình thấy có một cái pudding ở bên trong này nè. Mình muốn thử mà. Can I have pudding? Yeah, one. Yeah. Pudding. Yeah, pudding. Thank you. Thank you. Here. Okay. Hai bạn ở trên đây có một cái bảng chỉ dẫn là cách ký hiệu của đây. Hồi nãy mình không biết, cái mình tưởng là chắp tay lại như vậy nè. Mình tưởng chắp tay lại như vậy, nhưng mà không phải nha mọi người. Hai bạn mới chỉ mình lập từ đây ấy ra như vậy là cảm ơn. Pudding này giống như là bánh lăng vậy mọi người, mà sao nó bự kinh khủng quá, bự lắm luôn á. 35.000 kiếp là 40.000, 42.000 cho một hũ bánh lăng, bự ơi là bự. Ăn thử đi. Kiểu ngon lắm nha. Nó khá là mềm, nhưng mà khá là nhiều, ăn không hết đâu. Chắc là chút nữa mình sẽ đem về. Bánh ở đây đã rẻ rồi mà sau 4 giờ rưỡi còn được giảm giá 50% nữa. Mà bây giờ mới có 4 giờ. Tính ra là 20.000 là có 24.000, giảm là còn có 12.000 à. Mà bánh chất lượng lắm nha. Hello. Okay. Thank you. See you again. Okay. Thank you. Bye. Orange coffee 35.000. Còn chocolatin là cái pen out chocolate có 10.000 à. 10.000 là có 12.000 tiền Việt thôi. Mà pudding thì 35.000.
Lúc đầu mình tới tiệm cà phê hồi nãy á, thì mình không hề biết các bạn là bị khiếm thính á. Nhưng mà sau khi mà đi vô thì mình cảm thấy rất là vui khi mà mình tìm được cái tiệm cà phê đó mọi người. Tại vì nó dễ chịu vô cùng mà hả. Mấy bạn nhân viên dễ thương cực kỳ luôn, họ rất là thân thiện, lúc nào cũng cười với mình á. Thân thiện và hiếu khách hơn rất là nhiều so với những cái người bình thường, những cái bạn nhân viên bình thường ở Lào. Đây là Vientiane Capital Implemental Electricity Department. Là gì? Không dịch được mọi người ơi. Mọi người mà đi chơi mà không biết cái địa điểm của mình là cái gì thì mọi người lên cái Google Maps search nha. Người Việt Nam của mình á đi du lịch để lại thông tin nhiều lắm luôn á. Mình phải công nhận là người Việt Nam của mình cũng rất là đam mê khám phá và tìm hiểu kiến thức về du lịch luôn á mọi người. Tại vì những cái địa điểm mà mình đi ở Lào và ở Thái Lan á thì mình lên cái Google Maps và mình đọc được những cái review tại những cái địa điểm đó, và mọi người để lại những cái thông tin rất là bổ ích, kiểu thông tin về kiến thức và lịch sử tại cái địa điểm đó luôn, chứ không phải là chỉ thông tin địa điểm mà để check-in du lịch đâu mọi người. Tức là mọi người tìm hiểu, thực sự tìm hiểu về cái thông tin của cái di tích này luôn á. Thì là phải công nhận là mình học được rất là nhiều từ cái mọi người Việt Nam đi du lịch. Ví dụ như là mình tới đây và mình không hề thấy một cái bản thông tin hay là lịch sử gì của cái bảo tháp này luôn mọi người. Nhưng mà mình biết là nó có một cái giá trị về mặt lịch sử rất là cao, và mình lên Google thì mình tìm được cái review của cái bạn Nhật Tân Vũ tới 340 reviews. Thì theo bạn nói thì đây là tháp Thạc Đam, là một bảo tháp cổ nằm ở trung tâm thủ đô Vientiane, Lào. Theo truyền thuyết thì tháp từng được phủ vàng nhưng bị quân Sim cướp mất trong một cuộc xâm lược vào thế kỷ 19. Nên ngày nay là chỉ còn lại phần gạch đá đen và phủ rêu phong bên ngoài. Thạc Đam gắn liền với huyền thoại về một con rồng 7 đầu bảo vệ thành phố, khiến nơi đây trở thành một biểu tượng linh thiêng và thu hút khách du lịch. Đây đã từng là một cái bảo tháp được dát vàng, và nếu như không bị quân Sim chiếm đóng và cướp mất thì chắc hẳn đây là một cái địa điểm du lịch sẽ rất là nổi tiếng, chứ không bị bỏ hoang tàn như thế này. Nhưng mà không sao, mình cảm thấy nó có một cái điểm thu hút, mà một cái điểm đặc trưng riêng á. Mình cảm thấy như vậy nó cũng rất là hay á. Mọi người nếu mà có tới Vientiane thì có thể ghé để mà tham quan cái bảo tháp này. Giống như là một công trình lịch sử đã tồn tại rất là lâu, và trong dịp mà mình được sống, được làm người thì mình lại được ghé thăm nó, kiểu vậy đó. Tại vì mình quan niệm là mình chỉ sống được có mấy chục năm mà mọi người, nhưng mà cái thế giới này với những cái công trình kiến trúc mà dài tới mấy trăm năm như thế này thì mình chỉ kiểu tình cờ ghé ngang nó trong cái cuộc sống, trong cái kiếp sống này thôi á. Yeah.
Ấn tượng của mình về Viêng Chăn đó là có rất là nhiều cái cây bự mọi người ơi. Đường xá ở Viêng Chăn cũng khá là rộng và khá là sạch sẽ nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ đi tới cái đó gọi là cái gì? Khải Hoàn Môn, Victoria Monument. Thì cũng cách đây 900 mét thôi. Mình sẽ đi bộ tới. Ở Lào cũng có ngân hàng Sacombank của Việt Nam nữa. Ủa mà Sacombank của Việt Nam phải không ta? Ủa, rồi bên đây cũng có Vietcombank nữa. Vietcombank thì chắc chắn là của Việt Nam rồi. Ê nha. Sao mà ngân hàng Việt Nam qua Lào nhiều dữ. Rồi ở bên đây có một cái Vietinbank, rồi Bảo Việt Bank, rồi SHB là sao? Ủa đây là Lào mà. Và trên cái bảng này thì có ghi là Vietinbank. Đây là Vietcombank với câu khẩu hiệu là The most valuable banking brand in Vietnam. Wow. Hồi nãy mình đọc nhầm. Cái ngân hàng này là ngân hàng Lào Việt Bank chứ không phải là Bảo Việt Bank. Vietinbank cấm đổ xe. Kia là Khải Hoàn Môn. Hiện tại thì mình đã tới được Khải Hoàn Môn Park to Say và mình thấy có người leo lên trên cái Khải Hoàn Môn đó luôn mọi người. Nên là bây giờ mình sẽ đi và mình sẽ đi lên trên Khải Hoàn Môn để mà quay phim và nhìn xuống cảnh thành phố bên dưới. Let's go! Công trình Khải Hoàn Môn này là một công trình khá là độc đáo bởi vì nó vừa mang một cái kiến trúc Pháp và nó vừa kết hợp với lại cái kiến trúc của Lào với những cái mái vòm. Tới rồi, tới rồi. Wow. Mình muốn được đi lên trên. Kiki. Mình thật sự rất là vui khi đã tới được Viêng Chăn. Yeah. Pathusai còn được ví là Khải Hoàn Môn của Lào, là một trong những biểu tượng nổi bật nhất của thủ đô Viêng Chăn. Công trình này được thiết kế bởi một kiến trúc sư người Lào và được xây dựng vào năm 1957 và được hoàn thành vào năm 1968. Đây là một thời kỳ khá là hỗn loạn của lịch sử Lào. Lúc này thì Lào vẫn theo chế độ quân chủ lập hiến và ban đầu công trình này được đặt tên là Anusavari, có nghĩa là đài tưởng niệm, để tưởng nhớ về những chiến sĩ đã hy sinh trong Thế chiến thứ hai và cuộc đấu tranh giành độc lập khỏi Pháp vào năm 1949. Hoa Kỳ đã gián tiếp tài trợ cho việc xây dựng Pathusai vì chính phủ Hoàng gia Lào đã sử dụng xi măng được dành cho việc xây dựng sân bay để xây dựng công trình này. Từ xa thì Pathusai trông giống Khải Hoàn Môn ở Paris, nhưng khi lại gần thì mọi người sẽ thấy kiến trúc mang đậm dấu ấn Lào với những nét hoa văn truyền thống, tượng thần Kinairi nửa người nửa chim và các chi tiết trang trí chịu ảnh hưởng của văn hóa Phật giáo. Pathusai có 4 mặt hướng về 4 phía, mỗi mặt rộng 24 m và được trang trí bởi các bức tượng Naga, biểu tượng thần thoại của Lào.
Tượng đài được thiết kế với các bức phù điêu, trạm trổ cầu kỳ và sinh động, nên đây không những là biểu tượng của sự độc lập và kiên cường của nhân dân Lào, mà còn là một tác phẩm nghệ thuật độc đáo mang đậm dấu ấn văn hóa và lịch sử của dân tộc. Đến năm 1975, sau khi Pathet Lào giành chính quyền, thì công trình được đổi tên thành Pathusai, có nghĩa là cổng chiến thắng, thay cho cái tên cũ là Anusawari, có nghĩa là đài tưởng niệm. Not now. I want to go now. Mình muốn lên nhưng mà đóng cửa rồi mọi người ơi. 8 to 5. Open. Go up from 8 to 5 p.m. 8 a.m. to 5 p.m. Okay. Công trình có 7 tầng chính và 2 tầng phụ, được nối với nhau bằng cầu thang xoắn. Mọi người có thể lên đỉnh tháp để hướng mắt nhìn toàn cảnh thành phố trên cao, nhưng tiếc là do mình đến khá trễ nên không được vào. Mọi người lưu ý là đi trước 5 giờ chiều thì sẽ được lên đỉnh tháp để có trải nghiệm trọn vẹn hơn nhé. Đây không chỉ là nơi thu hút khách du lịch, mà ở đây còn là nơi tụ họp, vui chơi và dạo mát của người dân Viêng Chăn. Bên ngoài còn có một hồ phun nước tạo cảm giác mát mẻ và góp phần tạo cảm giác sôi động cho thủ đô Viêng Chăn. Mình đang ngồi chơi có mấy bạn này qua mới làm gì nữa. Kiểu như là mấy bạn này muốn chụp hình với mình hay sao ấy. Cái ngồi sát mình luôn. Ngồi sát mình rồi chụp hình vậy. Bye đi. Bye đi. Ok, đi ăn thôi. I'm hungry. chanh dây, nước nhãn, dưa hấu với lại trà sữa nữa. Coconut 20. Ok.
con mắt giống như là voi thiệt ấy, giống như là voi có hồn á mọi người. Wow, giống như là đang nhìn mình á. Bây giờ là 7 giờ tối nhưng mà mình chẳng thấy đèn đóm gì cả mọi người. Mà đường thì khó đi. Sao 7 giờ rồi mà không mở đèn ta? Tối thui luôn á. Nguyên con đường này nãy giờ mình đi chỉ có một mình thôi. Và mình không có phải ở ngoài trung tâm đâu. Mình đang đi ở trung tâm của thành phố ấy mọi người ơi. Nhưng mà chẳng có ai đi bộ. Và đèn đường thì chẳng thấy, tối thui. Lên camera là đã được làm sáng rồi đó, chứ ngoài là nó còn tối nữa. Với lại đường thì đang làm. Cuối cùng cũng có một chút ánh sáng rồi nè. Lào cũng giống như Thái Lan, hình như ở thành phố nào cũng có night market, chợ đêm hết. Mấy cái tiệm mà mình tìm, mấy cái tiệm quán ăn mà mình tìm ở trên Google Maps á, sao mà họ đóng cửa hết trơn à. Nên là mình quyết định đi chợ đêm để ăn tối. Đa số là người local, người địa phương, chứ mình không thấy khách du lịch. Có một anh này có quần áo, áo thun 25.000. Ồ rẻ vậy. Mình thấy chợ này bán đồ rẻ lắm nha. Một đôi dép mà chỉ có 25.000 kíp là chưa tới 30.000. 29.000. Ai lựa chứ mình make up trang điểm làm gì làm là phải đẹp trước đã. Nói giùm chủ quán. Ăn uống chỗ nào vậy? I'm so hungry. Nguyên một khu chợ này luôn toàn là quần áo không mọi người ơi. Mình đi nãy giờ luôn mà không thấy chỗ nào bán đồ ăn hết. Đấy là nhu cầu mua quần áo của người dân Viêng Chăn nó lớn tới vậy thì sao ta? Tức là người ta không mua đồ online hả? Nên mình mới nghĩ là quần áo ở chợ mới bán đông như vậy chứ. Hình như tới chỗ bán đồ ăn rồi nè. Phải không ta? Không nha. Tiếp tục lại là quần áo mọi người. Ủa là chợ đêm này toàn bán đồ quần áo không hả? Ủa? Mình cứ tưởng là mình sẽ đi chợ đêm để ăn tối nhưng mà không mọi người ơi. Mình đã đi hết con đường ở đây từ đầu tới cuối và chẳng thấy ai bán đồ ăn gì cả. Để mình hỏi thử. Hi, do you have food here? Food? Eat? No? Over there. Anh chỉ mình đi qua đây mà mình đi từ đầu bên đó qua bên đây có thấy cái gì đâu. Chắc là tôi phải ra đường quá. Để mình quay lại coi. Tự nhiên tôi muốn hát lên, ở đây có ai bán đồ ăn không? Sao mà hoang mang quá vậy nè. Mình sẽ qua đường coi người ta bán cái gì. Hình như bán mì. You have menu? Menu? Yeah. Menu. Cặp trai. Tôi mỏi chân quá rồi. Mắc vậy. Một món 100.000 luôn. 60. Ở ngoài là đường mà bán mắc ghê trời. 50, 60 là tầm 60, 70.000 một món rồi. Tiệm này bán đồ mắc quá. This one.
Phải chọn hả? Mình gọi một phần mì xào giòn. Có giá là 60.000 kíp. 60.000 cộng 112 là bao nhiêu? 72.000. Ý là mình không ngờ cái giá đồ ăn ở ngoài đường, nó chỉ là một cái quầy ở ngoài đường thôi á, mà nó lại mắc tới như vậy á. Trong khi ở ngoài đường á, đồ ăn street food của Việt Nam mình á, ăn ngoài đường á tầm 30, 40, 50 thôi chứ đâu có tới mức mà 70 như vậy. Mình không hiểu tại sao ở ngoài đường, đồ ăn ngoài đường ở Lào mắc như vậy. Nhưng mà mình mở Google mình coi là cái chợ đêm này người ta có một khu ẩm thực, nhưng mà mình không hiểu là tại sao mình đi hoài mình không thấy. Mình đi từ đầu đường cho tới cuối đường luôn, toàn là quần áo rồi mỹ phẩm rồi giày dép thôi chứ không thấy đồ ăn ở đâu hết, hoặc là nằm ở khu khác hoặc là một con đường khác hay sao mọi người. Họ có bỏ cà chua rồi cái cây gì á, cái thân của cái rau gì á, bắp sú và một ít thịt bò. Thì người ta cho mình chọn là thịt bò, thịt heo, mực hoặc là tôm. Nhưng mà mực với lại tôm thì mình không muốn ăn, tại vì do Lào không có giáp biển á, nên là mình thấy hải sản không có tươi á, nên là mình chọn bò. Cái vị nó cũng lạ lắm, nó cũng khác với Việt Nam mình lắm. Tổng thiệt hại cho một tô mì và một chai nước suối là 70.000 kíp, là 84.000. I'm not so happy. Nhưng mà mình ăn không hết mọi người ơi, tại vì thịt bò có mấy miếng rồi nhưng mà nó dai lắm. Lại đi đường này xuống rồi qua đường. Đây đây. Đây là chỗ cái đèn đỏ đúng không? Dạ. Cái cột đèn đỏ này. Dạ. Đâu có đường đây qua chợ đi thẳng. Là quẹo phải. Đúng rồi. Đèn đỏ quẹo phải. Đúng rồi. Dạ. Bên đây nhá. Em cảm ơn nha. Đó là có cái đập đèn ánh sáng này. Là sao không? 500 mét. Dạ hả? Dạ em cảm ơn. Mình có cảm giác như là mình đang ở Việt Nam á mọi người, mình thấy tiếng Việt khắp mọi nơi luôn. Hồi nãy mình đi dọc cái chợ đó mình nghe tiếng Việt rất là nhiều, từ người bán tới người mua. Và mấy anh trên đường đó là do mấy ảnh coi cái điện thoại mà mình nghe tiếng Việt á, nên mình mới hỏi bằng tiếng Việt. Trời ơi, ai ngờ mấy anh ngồi đó là người Việt hết. À, Sun FM. Ủa, Sun FM kìa. Ủa Sun FM sao ở Lào ta? Ủa mọi người ơi, Sun FM. Biết có phải dưới này hay không? I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound, I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing street, nothing you would keep. Ở đây mọi người bán xuyên que không à? I fell into Mì xào. as far as Mọi người ơi, at least how I remember 180. leaving in September when red and gold paint the Đấy là sky. cái giá nó vậy luôn, chứ không phải là cái quán kia nó mắc không đâu. As far as though maybe I pretended, oh I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on that last goodbye. See you standing by the door, watching the leaves as they fall once more. In the silence we made, I couldn't find the words to say. They linger in my mind
September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on the last goodbye. Wow, so romantic. Wow. Wow! Oh, wow! What happened? Wow! Vậy là ngày đầu tiên của mình đã kết thúc với một cơn mưa khá là lãng mạn trong cái vòng quay ở hội chợ Viêng Chăn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi vlog của mình tới đây. Hẹn gặp mọi người ở vlog tiếp theo, cùng mình tiếp tục khám phá thủ đô Viêng Chăn của Lào nhé. Mình là Kaylee, cảm ơn vì đã xem. Bye! Wish it never ended. I held on with all my